nhớ rằng rồi sẽ là tàu vạt chế này là của nhân dân trang nhớ bên Hmong USA TV nó cũng tàu tôi một cổng cho ilu event để bên của tàu của nhân họ bên trong Fresno nó thế nhớ rồi quý sáng là bên chúng ta tàu bên là thế này tại vì mà giờ là nhớ rồi quý sáng cũng mà detective在vạt thế này chứ tại vì nó sẽ là của những hoạt多日tên là thế này chứ可能cũng有一个 event 有某里阿边位等待呢而且 detective 在vạtก็好冇别名几天thì họ event nó有我的几个的点的。nó bây giờ sẽ để nó cho nên chỉ mong nó tôi cùng bây thế nó event mà bây giờ sáng khi rồi cho nên chỉ nhớ tao bắt tao chơi cho cái nó tôi chẳng sự thế nó cho cái ba tôi chẳng sự ba tôi bây giờ nên chỉ mong ba đi chả nó thật nó bây giờ sinh trí nó chín hơn gì nữa thì nó bây giờ thả cho nó đâu vậy thì lần thì tao tôi cùng bây giờ nó là thọ cỏ tôi nó cùng thế bây giờ cho chín hơn gì giờ thì tôi mà nói thì tôi registration á tôi nó chuẩn bị thì giờ có cỡ tan đó trâu lú vấn đề nó chỉ thổi sổ thì bây giờ mới đại nó certificate trâu số đời thế. Bây giờ tiền này chẳng bao này thì bây giờ thì bây giờ từ thơ xin phước là xin từ principal nhá từ chỉ cần là ba bỏ đó thì bây giờ sẽ thì là cũng nông cụ thì chỉ bắt đầu chỉ cần là ba bỏ nó tôi rồi đi cho bọn điều chỉ hết tôi cả cho thì chỉ chạy từ tầm ruộng cũng nằm ngoài nhà này thì xong sẽ thì là chạy cụ thì bây giờ xin muốn thấy mẹ chỉ sai rồi đi cho bọn điều chỉ tôi mới phải cho đầu đi tôi xin thả tôi chỉ chạy thì xong sẽ thì đi cho bọn điều chỉ họ tôi số tụ phía. Besides, invite Captain Anthony Martinez from Southeast District Law. I'll be long to Thank you, Jim. Let me begin by just saying welcome and thank you for being part of something that Detective Gervais had as a vision, and now we've put this together, and we hope that everybody can grasp something from it. Make you, the community, and us, the Fresno Police Department, work even just a little bit better together than we've already made big strides in this program. Before I go any further, my boss has got a couple different commitments, so I want to have him come up already and speak with you and welcome you. Will everyone please welcome Chief Jerry Dyer. Thank you, Anthony. I appreciate it very much, and welcome everyone to the Hmong Resident Academy. I think maybe some of you know that this idea generated right here with Officer Bang. He is the one that came up with this idea, and what I have found is that good ideas generally start at the bottom of the police department and make their way up to the top, and then I take the credit for them, and that's what I'm going to do tonight. We've been having these types of academies. We had our Citizens Police Academy that we've had for over 20 years. We also have a Hispanic Residence Academy that we do at various locations throughout Fresno, various schools, and now the Hmong Residence Academy. So this is pretty exciting for us to be able to, for me to be a part of this academy. The reason behind these types of academies is so that you can be more familiar with what we do in the police department, and maybe more importantly, why we do what we do. And what we have found over the years is that we think that people in the community know more about how we operate than is factual. And so one of the things that's most important to me as a police chief is not just keeping people safe and lowering crime rates, but gaining the trust of the community, of every person in the community. And the way that we build trust is by communicating, by sharing with all of you what we do and why we do it, how we do it, so that you have a better understanding of your police department, and it is your police department. And that's what we're going to do over the next 6 weeks. We're going to open up our police department, and we're going to show you how we do things in the police department, from our communication center, when someone picks up the phone and calls 911, how that translates into a call in the field. We're going to share with you the things that we do in our special weapons and tactics, our SWAT team,
we're going to share with you how we investigate our own personnel when they are accused of wrongdoing, and how that investigation occurs and what that process is. So there's going to be a lot of things that you learn over the next 6 weeks, and just as important, I hope there's going to be a lot of things that we learn from you, because communication is not one way. We want to hear from you. We want to hear what some of the community concerns are, and you're going to have plenty of opportunity to ask questions over the next 6 weeks, so that not only can you be informed, but also to share some of the thoughts you have and ideas so that we can be informed as well. So with that, I want to turn this back over to Captain Anthony Martinez, your district commander. And you know, one of the things before I do that, I knew there were there was a large Southeast Asian population in Southeast Fresno, but I didn't know it was about 20% now. And that's a large population, and so I feel bad that we haven't done this in the past, but I'm going to blame you for that. You should have thought of this idea before tonight, or before you did it. And all kidding aside, I'm very thankful to be a part of this, and I hope all of you enjoy it, and that you encourage other family and friends to come. Thank you. God bless you. This is a learning experience, but it's a learning experience for both sides. This is a outreach to the community so that we can all do things a little bit better together, so that we can work like a family in how we do things in Southeast. We've been asked a little bit about some of the programs and some of the expectations, and what I would ask is that we get past just these are guys in uniforms that are going to come talk to you and give you information. I want you to treat them more like people, just like your people. If you have a question, if you have a comment, by all means, whenever any of the sessions are going on, make sure you ask. If it's something more private and you wanted to do it at a break, make sure you do that. But that's the piece that I'm going to ask of you, is don't be afraid to bring something up. Don't be afraid to ask, why do we do this stuff? Because it's not just an officer in uniform. There's a human being there. And the more we all realize that that's what we all are, the better we get along, the more we trust, then the more we can talk and the more we can help one another out, okay? That would be what I would ask from this program, is if everybody trusts just a little bit more, gets along just a little bit better, the learning experience that my boss has said will go a lot further. And so with that, I will turn this back. Oh, okay, I'm going to turn this back over to the chief. You know, unfortunately, in the not too distant past, I think all of you recognize that we lost somebody very, very special to us in the police department, and very, very special in the Hmong community, and that Officer Piave. And tonight, I didn't realize it. I walked by too fast, but his son, Corey, is here, and I know he wanted to come up at this time, and so Corey, why don't you make your way over here? And this is somebody that I have a great deal of respect for. Very, very mature young man. So, Corey. Thank you, Chief Dyer. One day, was I would join the seafood of General Hmong Elementary. Both then, this unplanned. She her young time which I said I would join. Donate Chief Dyer and Fresno Police Department for giving this opportunity to stand in front of you guys. And told you we hire Lu Akito, a bit more to do his more my hire Lu Aki. I just want to thank Chief Jerry Dyer as well, Fresno Police Department for my father's funeral service. 저는 집어보지 그래서 두기스요 시아루 올리 flow 그쪽 두기스 동피아마 we have to do law and the Chief Jerry Dyer the dukies Babe who Jenny Moha completo Chief Jerry Dyer. We have a small little gift for the family. For you, Chief, I know it's not much, but we just want to say thank you for everything you have done for our family. You've been through with us for the 3 days. I know it was hard for you as well, hard for us, and you gave your time and effort, and we appreciate that from the bottom of our hearts, all 5 of us, and my sibling as well, my mom.
thank you, Corey, very, very much. And on behalf of the police department, again, our condolences to you. I know during the services that we had, there were a lot of great comments that were made about your father. And as somebody that I'll always remember as being a hero in our community, and somebody that we will never forget. And Corey, I'll never forget you and your family. And so thank you for everything. I mean, you're an incredible human being. Thank you. Now we keep talking about this guy, but he didn't get to speak much, did he? We're going to turn this back over to Detective Gervain. Let him go over some of how this program is going to go, what's going to be expected tonight, make sure that we get everybody registered and everyone understands the timetable and how this is going to come together. So, big round of applause for this guy. Like I said, this was his vision, this was his mission, and now he's gotten it put together. And so here we are in week 1 of Class 1 of the Hmong Residence Academy. Thank you, Captain Anthony Martinez. Bố thì sẽ được mua đó, nhà được sản được cho nó cái nó bé của họ được nó chỉ tạm đôi tất nhiên mà mỗi cho nên mỗi cho tôi cũng phải nó cho nó cho cái gì nó bé chơi là sẽ là thả tay thì bé mặt thả bé chơi nó bé chơi sẽ chỉ lưu bạc thì gì thì sẽ mua xe đến đó của họ chơi nó former council mua xong. nhớ rằng chuẩn bị thông tin từ đó,我传到这去家里到新的学生准备讲，我那印象大概被都世界这边有些上来呀，那都是经过你宝贝节目当到上路，你准备我好了当到呀，弄啥的就差别我传到个在这个马路上我个啥的可能一块就经准备从那速度，我弄啥的我当准备叫来的几多，可能一块让准备出来，我还准备被。因为我想到比较忙的时候，因为我当时在个，比我那个不是人家少点点，还都是跟我说的，我想到也比我的老早起了早就盘子都那条那，咁我做了那些比我那多了，可能也用个是不用啥，还是比做用途之多，也叫你去多那些忙那些没有别个说了啊，对呀，也没喊人家没多，如果谈人家没多弄那些没有别忙我说。เดี๋ยวเขาไม่พอจริงๆนะต่อที่อย่างนั้นขอบัวแต่อย่าป้าเมื่อป้าเป๊ะจะเท้าหรือจะไม่ส่วนตัวอย่างเขาเนี่ยโอ้ก็จะกงหูเราโอ้ก็จะทำคู่เราโอ้ก็จะตู้จริงสื่อก็พวกบัวแต่เป็นมอชาเป็นมหนาจีเชื่อจะเป็นอย่างเป็นตัวมีอยู่สามป้อจูได้อย่างเจแต่อย่าป้าโตเป็นเจแต่เป็นตัวเข่งซึ่งเป็นอย่างเป็นตัวมีอยู่เป็นจะเจสับตัวสิ่งเดี๋ยวเขาเนี่ยเขาขาจะจะพวกยี่มีการเนี่ยต้องซึ่งจะบัวแต่被人们生出不公的，生出不多的呀，搞被路宁，周末给种的是呢，对可能也好用，古下就没了，没到七落地那样就要都件事，没有包括就好东西，莫来谈但是好几点嘛，没也没心都不好，没是抓住不喊就还看没事呢，别的可能也没路适合呢，对呀。我来我上给得多的，被上包没做给炒，没做给上补了，被要好了就对我了要去考给帮人家那边啊，也被上不好就猜的，不要讲那就去，不我老路那不被这下被要喊叫路杀着了，要给上可能也这下不是到被什么上了呢？这前面干的呢，这前面干的就没有路说，就没安吃了就没路干，没是啥的赔了上面的。นูแค่ซึ่งน่ะเขาเผยว่าตรงนี้จบว่ามาสังกัดเวลาเขาเนี่ยเขาไปสังกัดอันสิบว่าสังกัดไปให้ได้ไปยังเดี๋ยวเขาเนี่ยเขาก็มีการสร้างแต่ไม่หมดชีรู้อาทิตย์นึงแล้วไม่หมดรู้ชีเหรอยงกูจะตู้จริงสื่อหายดีเขาจะไปส่วนตัวนั้นเดี๋ยวเขาเนี่ยจะไม่หาตัวแต่ไปมุ่งขอเกณฑ์เชิญอย่างอาชีพไปมุ่งขอเกณฑ์สังก็ไม่ป้าไปอย่างอาชีพอย่างไปมุ่งไปสังกัดอาชีพนั่นเองอีอย่างนั้นเป็นจากนั้นลูกสาวเขาหลุดจะไม่เป็นตัวกูต้องจุดชีพได้ถามกูต้องจุดจะแคบกูต้องจุดตัวเจ้าเมืองเป็นตัวแม่ถามกูได้กูจะเป็นมองว่าเขาหลุดจะไม่ต้องโลกจะได้ช่วงเท่านั้นน้อยกูจะเป็นสมมติอีตัวมองสายจะอะไรอย่าง
可能靠近你就别啊，古种啥的别么都 detective， 那古种啥啥个搞，但是别么用都就么呀都认识的是啦，他都是有家别什么都，他但是节奏别用户呢，用户很强那样，也可能靠近你就没有。vì đại gia ta biết buổi tu sợi chế thì thằng nó biết cho mình tu mình nhỏ mua lúc gì mua ta thằng nó cũng mua họ lựa chọn mua giờ sai tàu cũ giờ tàu cũ họ lựa chọn nhá thằng nó cũng mua cả cũng mua quần jean không tại sao搞笑nên搞笑tại sao lo cho笑vấn đề nó bên mua thật từ mông police chief này bây giờ thằng nó tại sao bây giờ tu mình nhỏ hay là thằng bên bi này chỉ bên bi này nó thế này bây giờ bên tôi chỉ bảo cho họ lựa bên mua giờ tôi chỉ sử dụng我马上这边，我上车边，还是我好了，也不出拉到我样子啊。呀，但是我继续的那这边又去马上车过了，可是我有我的那么只有你呢，别的不懂我逃不懂来，不懂我被我们叫被我到考给专业被上过了那个班被我在那有小补充不需要呀，也只要可能那不能路边上了。tôi trẻ tập có tờ chỉ à tôi phải ít tu mong tờ chỉ cho bé bây giờ có bé to nè dạng từ bé chơi dạng từ bé sang phụ dạng từ bé chỉ mong hà nè bé bọn trẻ to tập có sáng sớm lên là cho bé mà họ cũng to này cũng to chơi mẹ làm cái gì à cũng to chơi cho mình tu mình nhiều cũng to chơi là mẹ học bé nó show bên mỗi giờ tôi chính sự của họ lần đầu tuổi thì gì bây giờ cũng lúc số ha mẹ tôi là nói ra là tôi chung là nó lớn mẹ tôi chung chẳng bây giờ tôi chính sự hai giờ một lúc hai giờ một chiều một lúc số hai giờ hạt đầu nhà bây giờ còn mình cái sao ha bây giờ các cùng chắc á bây giờ soi giờ luôn chắc á bây giờ lấy chắc á ta trong sao có tổ mà còn chỉ của chúng ta tập của bây giờ là chỉ tôi chung một hay是别多种去到走哈，啊，别多种去到走呢。如果我听的那些都个种上，那个我不的，哦，别叫某某山啊，别叫某山包的，就叫都见识到给碰可以上来讲，他那不帮到样样，也他那被他包容开过哈，哎呀。mua chỉ là cái rong kỳ sĩ po, mua chỉ là cái rong hạ po, thằng nó po tuần rồi bé thả, po tuần hạ bé là bé tuần mua cho tuần rồi mông này, tuần bao rồi chỉ mấy nhân tài này, rồi bé sáng có mông,但是nhau mấy lúc đi phàm mấy cho hơi đủ này à, bé cái họ từ là bé từ mông nhau hồi gì, bé từ rong sát bé sáng chúng mấy ông được khả năng họ chỉ đi cho bé, nè, giờ ta mấy lúc gì mỗi nhà này của lúc họ bị ta bé chơi đó, của lại của bên chơi hơn nữa, của bên chơi ta bé mỗi từ cái tôi rồi nữa, sao mà tôi detective của bên chơi cả tận đây nó cả真，因为佢 detective sau này chúng tôi sergeant，咁啊sau này chúng tôi captain，sau này chúng tôi唔知人哋啊，可能也别好不说，但是别说逼了啷的，别逼就不搞，别逼个别包的，就都件事包了来讲的，他可能别让我开过，别其实啥的不都破下边了，别人搞了我嘛，别搞了我还得是个，我到刀下就没得刀，我搞了没哈。yang itu boleh sih hal lain ya. Ini santok kerja namanya. Tujuh punya tu pelajur tu siapa? Usaha lagi cuma tahu yang kau kapal. Eka tanda nam, kau besok sudah muasa, kau besok sudah kontak oke, kau besok sudah bawa kata, besok mana lah besok suai yang tahu kan. Dia mau nona, melu suai je tak coba je mau pelajur tu kan tu oke. Kau memang muasa bên ngoài lúc xuân cho cần cầu sau bên này thì cho mẹ hắn lúc sang bên thế này bây giờ bờ lúc thì mẹ tụi bật to tới bên chỉ đi một nhà mẹ thì ý bên chỉ mẹ là mẹ thì anh chỉ bên mông thì nè còn mẹ ta to hay là bên lúc xuân rồi hỏi hay là bên sang hai tổ tự gì bôiอยู่จุดนนนะสมมติน้องเนี่ยจะไปต้นจูไปต้นกับไปต้นใช้พวกลูกเรือมัวเป็นจูบตอนเด็กตรงนี้จ้าอาจจะ是นู่นที่นู่นที่เป็นนู่นที่เก้านู่นที่จีตอนเด็กน้องเนี่ยเก่งอุตส่าห์ก็ไม่ถูกไม่หนูไม่ซีไม่ทักนะไอ้ตอนนั้นจะไปจะตาคนรู้จะไม่เนี่ยเก่งให้ยงดีเนาะตอนนั้นอยู่กับตัวไม่ชินหนุ่มกูหาแล้วกูต้องบอกกูจะไหนจะเจอตัวกูจงจ่อแล้วไม่มันจูบถ่ายไม่ใช่จริงๆนะ
哎呀，在很多人就不种啥的，说的是那个小鬼包哈的，没从来这都。但那就自己晒就没对面用，就摸好了，就我带就我导样，但是呢，就等如果要不这120么、80么分的哈，那，那是可能考可能到哈，可能考今年考不补的考有800么路内么分的，你看，就了那个被到10个人家的就可能会有说80了，在涨不闹了。我讲到还是。I want you to know that you have a lot of support here in Fresno Unified and with all of our community partnerships and with our community partner here with Fresno PD. Know that you can come to us for any questions. You can come to Detective Bang, and we're here to work together. Okay, I know Blanc had a lot to say, and I didn't quite understand it all, but my Hmong is not all that great, but I know he said that they are here to learn from you. Did I get that right? Okay. So my Fresno PD family back there, you are all here to learn from this community. It's a big, beautiful, vibrant community. So I want you all to ask them a lot of questions, okay? And you keep asking them until they have an answer for you. Okay? As Detective Bang said, I am the Southeast District Police Commander. There are 5 policing districts in the city, and the Southeast Policing District is the largest of the 5. We cover, I guess just easy, we cover everything east of the 41 freeway and everything south of the airport. Our area is approximately 22 square miles. Our population at last census was 130,000. We believe it's closer to 145,000 people in Southeast now. We police this area with approximately 100 officers that are out of the Southeast Policing District here. What can I tell you about Southeast? Southeast is a very diverse community. As we mentioned earlier, the Southeast Asian population is the largest in Southeast of all the policing districts. In Southeast, it is just under 20% of our overall population. What kind of crime do we have here? Unfortunately, we do have a little bit of violent crime. That's one of the areas that we work on. I can tell you that for the past 3 years, the biggest gauge in violent crime is homicides. Unfortunately, in a downward trend. 2 years ago, there were 16. Last year, there were 8. And this year, we haven't had any. So I thank you for that. Why do I thank you for that? Because it takes everybody to make that work. It takes everybody to police that. It takes you calling in and saying, hey, something doesn't look right. Hey, can you check on this person? Hey, I heard, a lot of loud stuff. I heard a commotion at my neighbor's house. I've got a party down at the corner and it looks like a whole mess of kids are up to no good. We need your help with all that kind of stuff. Now, that's the highest on our violent crime. Where do we get more complaints though in Southeast? It's from the property crime, because more people are personally impacted by property crimes. They get their house broken into, get their car broken into, someone gets their purse snatched, different things like that you'll wind up, maybe a neighbor will tell you, hey, I just got my car broken into, hey, I just got my car stolen. Those are the kinds of things that come to Detective Bang, the other detectives that we have in the Southeast Investigations Unit. Why am I focusing on that? Because that's where I could really use your help. And I know that if anything has impacted you guys, the odds are a lot higher. It was probably a property crime. Who here has been burglarized, had a car stolen,
had their house broken into, go ahead, raise your hand. How many people have been the victim of crime? Actually, that's pretty good. That's not a lot here. That's good. That's good. So what do we do when that happens? Did everybody call the police? Or did some people just say, oh, they're not going to be able to do anything about it? That's what we're trying to change. Because I get it. I get if you hear your neighbor got their car burglarized, and then your son or daughter got their car burglarized, and then you get your car burglarized. You say, well, what are the police going to do about that? They're just my neighbor, my son, myself. If you don't call us, it's as if it did not happen. We don't know about it. One of the things that we do, Lieutenant Viveros and myself, as the command staff for Southeast, is we deploy resources to where we know there are problems taking place. It's called putting the cops on the dots. Every day I can get a map and it will show everything that has happened recently in my district. If there's a lot of maps at Cedar and Butler, I'm going to put more people there. If there's a lot of dots at Tulare and Clovis, the home of our upcoming Southeast Station, we're going to put more police over there. We're going to deploy our resources wherever we have things going on. That's what Sergeant Selecki, he was introduced earlier. He runs the detectives. He works with Detective Bang. That's where they're going to go. It's where the crime is being reported. It's where people are calling us and saying, we have something going on here. And so that's, as I said, when I was talking about trust, when I was talking about us working together and all working to combat crime here in Southeast, make Southeast safer for everyone, that's what I want you to get from this academy. I want you to learn to understand what the different units are doing, and then use that knowledge to help yourself say, hey, who can help me with this? Hey, the burglary detectives have the power to investigate this. Serve a search warrant. Maybe try to get some of my stuff back. They just did a big case a few days ago where after serving a search warrant, they brought back property. We were able to get those back to some of the victims. And so we need to work together a little bit on that. So that's my piece of what I invite you to do. One, from this academy class, and two, by just being Southeast citizens. We're in this district together, and we need to fight crime together. And so as your police commander, that's my quick synopsis on Southeast in both violent crime and in property crime. And if any of you have any problems with gang crime or suspicious juvenile type crime, your easiest point of contact is going to be Detective Bang, because that's one of his specialties that he does here. My other detective, who was it here tonight, right? Who here? Okay. The other detective that we have here, this is my top officer, and they go after these, what we call quality of life issues, and they try to make things better in each of your neighborhoods. So learn to trust in these 6 weeks. Put some pressure on Detective Lang. Tell him, help me fix my neighborhood. And we'll all have a good time. Fair enough? Thank you very much. Thank you, Captain. Nên chúng mong tôi Captain is Southeast ta rồi thế nên cũng một đường ra chiều để bây bài đồ nó đi giảm sẵn sàng cho đi giảm. So was that statistic for the general population in the Southeast area, or I was kind of also curious about a general breakdown for like just the Southeast Asian population. What's the highest crime for Bacon Nusana? Nên muốn tôi giả họ statistics say Captain Martinez muốn mà nên chơi ở đó là Southeast nên có percent or nó cho tin ngay nhau đã biết đã Southeast nó sẽ giờ bây giờ nên cứ họ cho mấy cho share up lên rồi nó cho ít percent về cho nên cứ họ sẽ gì cho nên có percent nó chỉ tạo lên cho lo cho đỡ nó có ít percent xưa nhưng đã sao Southeast nó chỉ lo cho đứa nó còn cho 0.9% xưa. Like your home crime, but then the highest crime, you know, back of Southeast area, no, your, property crime, your
tu sa tu ni lo lo ya dia họ mà sai này quay Southeast Asian populationนี่ผมว่าเขาก่อนเนาะ statistics เนี่ยเขา crime rate what impact by what type of crime this is เป็นมุมมาเป็นว่าเนาะเป็นมุม holding crime ดีนะส่วนในกุยดูที่เกี่ยวเนาะจากในกับ captain from each district แล้วตัวชิ้นที่เกี่ยวกับท่าเจ้าเนาะให้เดียวเขาเชิญตื้อยาคอยแต่ฉันก็ได้ไม่ใช่นะเกี่ยวกับตัว captain Anthony Martinez เขาเชิญตื้อยาก็ได้ไม่ใช่เกี่ยวกับเขาไปอยู่ซาเกี่ยวกับตัวเกี่ยวกับจะตามตัวไปก็应该中上这错那个一路的一包都靠这种路里呢嘛这种海的这种都山你车上要这些的都山你车上那就被抓就不离不鸟了，车的中上这些都被抓就不离不鸟了，车的中上了就都山了一包的啊这头了包呢就这种然后骑你车了然后木中车也空了这我那背后木都车的这他开了了靠这这种背我那得到了大了这我那木一把车ก็ขอแต่nó cái trong chế cái như chế cái ô tu sao tu nhiên mà nên cỡ này nhở cho họ thấy là đi tu chơi nếu một khi chơi thì cho ô thế này nhở thì tới rồi mà nó còn để nên như rồi nó mà cho họ thấy big cover Southeast Asia mà tới rồi mà là khi mình nhớ là lúc district rồi họ biết một chi lúc district vậy nè thì họ thấy họ nhớ đó mà giờ muốn hay là cho thì ở đây nó họ sẽ chấp là từ nó biết cho nên nhớ là Southeast nó chỉ giờ nó kiểu nó tu sao tu nhiên cái tu sao tu nhiên giờ họ sẽ chấp nhận. Còn một cái vấn đề là hai câu thì bây giờ mong là như thế sau thì thì mà nhớ Trung Quốc thì họ sẽ đi cả. họ có nó cú chụp bao đó mà lười rồi nó từ lúc mà thì bây giờ các sĩ của mình chơi cái tàu họ có mà họ tiền họ có lý do rồi nó Fresno County Sheriff's Office là nó tiền chỉ là police để bây giờ nó tầm bối là mà nó muốn đi lưu department thế thì họ có chơi để một chút tàu một chơi là họ nó đẹp để mua ở trên tên đó là để có bé hung tua rồi về chế phụ lý này để mà report đó mà phải tao đó để bé hung tua đó mà lỡ có như thế chỉ mua live and death để lỡ có bé mua cái whole computer bé mua phiếu họ report đó I think còn đây có challenge cho bé cho nhà cho tí nó giờ nó có tiền là bao chỉ computer lỡ chỉ bao hay là mình cả để tiếp thầu để là để mua để lỡ hay nó sẽ chỉ cả liền. Because as a community, and community organization, that's some of the stuff that we have to do. Like tôi là bây giờ mà đi cả đồ hồ, bây mà bán I think that's one of the challenges, especially in this area. Chỗ con là cái area nó mà, you know that bây chỗ nhớ nói chỗ nên chỗ nhảy trống nó vậy. And then English is one of the barriers here. So I think that's something that I just want to share. Ni muốn đâu vậy nhỉ? Có thể bé hôm nay mà ở đây nó cho tầm lối chim bồ cho bé sinh nhở, cho tầm lối chim bồ cho bé sinh chơi thầu ấy, ở đây nó giờ đi ta tụi chim nó cho là thắt cho như thầu bé sinh khu bù lý ở đó sao cho chơi phá chơi thầu tới chơi, giờ cho họ từ lý như chính cho chơi, ở đây nó bé mua, giờ nó cho nó cái ý cái ngon cái bên này họ đi nhau chuyển chính sang họ đi nhau để trâu nó nhau để mua nên xin tuổi mua nên nó xin đầu là chỉ cần tới mua được ý vậy chỉ nhau để các lúc chơi nó mà trong năm màu đó cái tiếng tàu đi trâu xa số mông lại cái chỉ bỏ nó lấy chỉ để rồi cần tới mua được ý vậy chỉ nhau để con mua tới mình cho các tụi mình nhỏ xíu là chỉ cần một lần nữa cái xã hội tôi có bây tung cho nó thả sẽ chỉ cần tới mua được ý bây giờ chỉ để mua đầu phí nữa nè chỉ cho tôi chỉ sử dụng chỉ bỏ cho bây giờ chỉ giờ thì những món thảo là do sự chỉ nó y lên ở lên để bây giờ khu tour xem chỉ bây giờ tôi chỉ sử dụng một chỉ thông nữa rồi chỉ thầu lên tới nó chỉ bây bài rồi nó ý tôi chỉ sử dụng bài tôi nó cho ý tôi tin thảo xem này rồi chỉ giờ thì nó mua xài thì ý là ta nói là mua lên nền cổ lên rồi chỉ nó là chùa tế tôn nền cổ họ nó tới mình sử dụng thì lên tới chỉ tới thầu như thế to chỉ tạo nên sự cho thì nên tàu thâu rồi nè, đầu tư thì nên không tàu thâu rồi đúng không? Nên nó cho tới mình tàu thâu rồi nè, chỉ thằng tới chỉ có một tuổi chỉ thì chỉ chỉnh chính là chỉ trâu, chỉ muốn nên xin đầu xin tuổi, chỉ muốn nên nó xin cầu tên tới chỉ thằng tới chỉ cho nó dispatcher, rồi nó nhớ tàu office để cùng nó hỗ trợ nó thả nè, thằng tới chỉ cần tới pay nó hai đứa này thì
giờ thì là thứ nó chỉ chuyển chính thế là thứ tế là chỉ nên báo một online để nên mà một phiếu đây là report online ta chỉ giờ thì nên hay là thì nên chỉ cả mà nên chỉ cả nên sai dưới thứ quản lý tôi là chỉ lấy những cái chỉ thâu này lấy những cái chỉ thâu này chỉ nên hay thì chỉ or là cái chỉ thâu này chỉ lấy chút sai tôi chỉ sử dụng Say you see a report, a call and report. I made a report multiple times, different occasions, different case, and then the dispatcher kind of just go, well, okay, first time I called, and there was this guy actually hitting his girlfriend in front of me, and then the dispatcher go, well, you know, I forget what she told me exactly, but she wouldn't send out a police officer. So how do I complain about that? Cái từ tôi là người mình thì nói rằng nó bỏ, còn nó ít từ chỉ nên nói từ con này vậy, ít từ chỉ nên nói từ con này chỉ nó chỉ nó quản lý nó tụi tây sản phẩm để chỉ cả sai tụi cái sự tôi à, cái tema là chúng tôi chơi nữa, ta chỉ mà tới rồi đến nữa có hai thì có cổ nhóm tới tỏ nữa, giờ có chỉ nhóm tới tỏ thì phình đôi chỉ là sai thì giờ có chỉ nhóm tới tỏ là thì thầu tụi cái sự tôi cho, thì tới rồi ở tụi này tôi bảo là thì còn là chỉ sáu mô mà nó ở tụi cái sự nó xa tôi. Kalau yang mau satu aja, orang yang lebih takut thaya, mình đâu khó này à, thì giờ thì người ta mua đi chỉ cho họ tỏ, này bây giờ muốn nên cầu lên xin á, thì bây giờ mua ít chế thầu sẽ dễ thầu, nó giờ thì là mua ở tôi chính sự nó satu có khó thì orang nó tôi chờ ở khó ở lúc chế là một thằng đâu là vậy, thì tới rồi mà lại nuôi coi thì có bao nhiêu người tỏ, cái những người tỏ thì phải tỏ lên satu á. And another time, before she said she would call me back to give me a number, and I never got any call back. So how do I follow up? Khó có mà nữa, con nuôi luôn bây giờ con nuôi thì tụi nó ID number, xin tụi badge number cho nó chỉ năng con nuôi thì có thì chú hú có thì có mua bệnh sử có hú đó có một thì có mà chỉ tụi này nè, có mà cho tụi này thả thì có mà hai đồng tụi này thì trai có tụi nên họ lười luôn bây giờ nó tụi badge number xin tụi ID number do nó ôn như thế hai đồng tụi này mà là có hú cho nên chú hú cũng nó chỉ có một trai cái vùng còn từ nó phải từ món từ pháp tế rồi, đó chỉ mà lấy cái xa này nè, trên rồi là cái xa món từ pháp tế nè, cái đó xa từ của mình cả từ pháp tế xứ, thì cái chỉ có hai mình cả rồi nè, thì ở đâu đi vậy thì khá là từ đầu chỉ có biết là có này, thì cái nó sẽ cái này nè, thì tổng đây là của xã của cái vùng trâu rồi mà thì cái xã tới cái món này rồi. Lấy nó sai từ một bên phía do thì khu người sai từ một tôi thì phải tôi đi sát tôi,但是嘛，bây giờ mong là cho chơi thế này thì cái rồi có không chạy thầu chỉ mua cho bồ lì mong họ lừa nè, thì có chỉ nhớ đâu đã sao thì nó có nhớ đâu đã sang quốc tế rồi mà nhở, đã sang north nè, thì chỉ mua bồ lì mong thì nó lấy nó dùng tông chế từ bồ lì mong thì cái thầu máy của hai nó cho em không sao tôi đến trong này nhở. Thì chỉ không thế thì nó tết thầu thì yêu sao tôi thứ bự mong sai có hai lô mong nó yêu,但是mà chỉ mua lại thế này chỉ mua lại thế thì thì nên chuyển kinh cái là chủ sai thứ bự mình cả tôi đấy, 但是嘛要在这家或者呢这家呢去chuyển kinh chỉ要nó cái有新导师多了是给是有nó新高点的这要的要来中国路 chase 呢，这要的这要个不离梦这nó có cả tổ thì tức là có yếu tố đấy nó khỏi là của hai nó còn mua đồng tiền OKP rồi vậy, thì thôi nó mua đồng tiền OKP rồi thì có chỗ sao tụi bùi mong sẽ chỉ tức là có tổ cho nên là bay bao số mong tới rồi in gì số mong tới rồi in nhưng mà tụi bùi mong mà tốt rồi, khỏi có yếu tụi bùi mika nó chỉ nó yếu tụi bùi mika từ không chỉ là chỉ sao tốt xứ. Ok bây giờ nó bây nuôi con gì thì bây giờ nó bây giờ bài gì? You need another microphone so that we can hear other people talking. Oh yeah, come on, more. Yeah. Okay. Mình tay này. Yêu cầu yêu từ thôi ya, yêu từ chỉ cho thì là bắt đầu yêu nó ya. Còn ý do nó hỏi thì nếu cho chạy mấy cho chạy ya, cho chạy mấy tôi cho hai thì tôi nên ý do tôi nên đầu có rồi hai thì có từ chỉ cho thì này nó thằng tôi chơi nếu mua tới mình á, nếu chơi mua tới mình là bé, ta chỉ mà thằng nếu mua luôn đã xài rồi, thằng nếu bé tua cho mà nếu mua đi giờ,
bên tôi cho mà bên mua ní nhà đó chỉ thầu mua luôn là xả yêu chỉ cái thùng đấy thì lấy cho nó cứ đi cho là mày nhở lấy cho cứ đi cho này là bao thế này nhở thì tụi nên trôn tàu nữa tụi dùng kế nữa để có chỉ linh tiền tụi nên đỡ do thì chúng ta mình họ ta chỉ do tụi tin nên đỡ có tiền dùng kế là cái thùng đấy thì cho cứ đi cho này lấy ra cái là phóng tụi police để tụi lái nữa chỉ ta lên đây xin là phóng ở nó lưu department thế nên chỗ là phóng tụi nên tự cho nữa theo thì giờ hiện tại thế thì mua đâu rồi hiện police tự cho là bên chỗ thì có chủ tụi nó vì đâu khỏi thì phần đó thì nhiều cái là ô tí thái nhiều tụi khen xin á cho khỏi thì những món đâu rồi để cho nó tụi tròn đầu nữa tụi nhiều cái ở thì chỉ mất tới mình cái giờ thì chỉ tao mất tới mình luôn thì chỉ chơi đó mà đây là trong nó thì你摸tới mình去洗澡nó đâu rồi là nó đâu case nữa thì thầu đến nó thì cho police nó tôi cho thì thế phải lưu có tụi tôi là police nó tới chỉ thì yêu chỉ báo sơ yêu cho tụi有时候对了，或者你让路好，或者个吃饱诶，这都不能弄那早了，或者个对了，这头个对了，这就係啲有啲冇咁睇到太多啦。誒啲太多你包就到來呢，那路只是寫，但是個對嘅路只是這樣啦。這頭那這裡我得明咗都不理睇，我得明咗有咗好啲，路咁睇到嘛你係啲到來那路只是寫，但是嘛有係啲到來那路只是這樣，這頭冇到啥，這用知好得明到啲。có hai chị ta cũng vậy lúc kia mà cũng có thể sử dụng nè thì nó có hai lúc bè nè giờ cũng tiệm của chúng con đợi hết thì phía dưới của chúng con lúc bè sạch khâu vậy thì phía ốc rồi chứ nè về là về phía ốc họ về đỡ nhanh báo tiền cho nhà chúng ta này chỗ ốc họ chứ về đỡ này cho chạy là chúng ta là sầu đâu của nó là đến vậy tao cho tỏ rõ thì của hai cái nó cũng tao nhà hai tôi nhà cũng cho một thứ ta là gì cho sạch khâu nó là lúc gì sử dụng thứ là chúng tôi về chỉ có lúc về chỉ có sạch khâu vậy cho chạy là chúng ta sầu của nó nè vậy của hai cái chúng ta sầu của nó cái liền theo nó có chỉ sáng qua là cái vì nó chỉ có một tàu tao chạy lên qua là cho của xe cũ mà cũng tao chạy lên qua tôi mà cũng cho đá lên nhảy tôi muốn mò là vậy cũng chỉ sáng qua lên gì là vậy cũng như hai năm rồi cho phụ nữ nó tới thì phụ nữ không toàn thì bây giờ hai cho được nó thế nào ý mà hay thì lợi à, ta chỉ mà nó mà cho là hai lúc sẽ coi tại tỷ mới mấy theo cho họ thì thầu là tung cho nhiều thả này thì lấy tin hình ảnh nhiều sử dụng thì nhiều phép hai lúc nhà lấy mông hai Alabama này mà nhiều phép hai lúc còn lấy chỉ xe này thì có hai lúc lấy chỉ là lấy chỉ lấy sáu ba có thế nữa khó trong mà dù qua trong sơ rồi có thể dù phải hai lô xếp của lý nữa dù phải hai lô nữa thì có chút cho là chỉ xả sai tự tin hình đó rồi thì có hai lô nữa thì nếu chỉ case rồi có thể nếu đâu xong đó chơi ra sơ rồi có thể có chỉ có nếu cho cái ba này thì nếu khó nếu có nên muốn nếu các môn đàn nếu station mà nếu đâu xong nó ghi lại report rồi thì có hai người thì có chỉ sao tôi cái bám được người là nó thì ok có chỉ sao tôi thì cũng không một giờ thì cũng cho show thì có chỉ sao tôi cái bám được cũng gì cũng show chơi cho xứ thì giờ thì thằng người thứ hai nó có thì có một xã có cho tôi tin là nó đâu có sai có tự xếp với nhau thì khỏi dùng mà có chủ thì cho nó cũng mà tự xếp với nhau giờ có chỉ hai người thì có chỉ sao cho nó thì nếu cứ hai thì có chỉ sao nhưng cũng cho cái bám thì cho chúng nó đâu tin hình đâu ấy cho sao tôi cũng cho cái bám bây giờ chơi gì bây giờ cũng bám cho tin hình sao tôi cái bán được bé nó nào còn thì không mà ý là tỷ lệ rồi họ thì tới rồi tôi cho nó chỉ cho hai lúa có thể đi như chỉ đó mà có cho hai lúa rồi thì thế liệu nó cho cái tin hình là các đầu có sai có thể tự cho sầu có tàu cơ giờ thì có tự thư tài phải cho sầu có nè mà phải dùng một cái chân nhỏ rồi nữa đó muốn được chân nhỏ rồi con này gì phải chạy lo về phải xem mày cái đó phải sai được chẳng có cái chân nhỏ được rồi người ta cắt tôi
chỗ bé đua về chạy về bé chỗ giờ đi là về chỗ áo kho từ thứ giờ cũng chạy đi chỉ cho là chỗ già của cô chỉ sáng quả tụi nâng qua xếp thế này thế nào giờ cũng cái hai năm tụi không sao rồi thì do đó là có hai đôi lời thì còn là cho lò gì mình cho lò nó có sai sẽ của nhau đó là giờ thì là chỉ cả cho lò thì có hai đôi lời có sẽ là một cả cho con một sai nữa cho họ thổi cho con sai nữa mà là có nhau là lúa xe á là có nhau là lúa xe chỉ là một do chỉ lên chiều có tự liền có rộng thì họ chơi thì có tự sơ như thế giờ tụi bùi mong thứ tuổi là chỉ có chỉ tự họ chơi đó có rộng thì họ chơi có tự xe với nhau sơ chỉ lý do thì là chỉ cả cho lò thì có hai đôi lời thì nó gọi là cho con một bây giờ là chơi là thế để của xã hai đứa này thì lúc mà thì o tổng thể nó bây giờ thằng đâu giáo thì nó sẽ được cái chuyện tôi là bây giờ thằng cho hay thì thầu tu chính sự của thầu nè để muốn ra cái đó chỉ là các loại không tu chính sự nè bây giờ thằng cho còn nữa thì bây giờ thằng cho hay thì giờ hay thì tu chính sự tôn đấy nên tàuเลยchỉ là nó xí tàu ra tàu rồi chỉ là các loại nó tàu này theo nó loại thì thay là tu chính bây giờ thằng cho còn nữa bây thằng cho rồi nó cho khổng là thằng bà bố tôi chính sử cho nó xí cho nó thế này nè bây giờ cả bây giờ thì let's little rifle đó là let's little shotgun đó là mà cháu nó phòng bơi đó chỉ là tua nó cho nó bị nhổ nát xuống tới tôi này thì trong đó mà tua cho yếu gì có yếu chỉ cho món là mày ạ có yếu đông chứ mày ạ bây giờ cả đó bây giờ cả cháu nó bây giờ thì taser đó là mà cháu nó phải phá ạ thì cháu này cháu phải phá thì đến từ chim lông lú nó là nóอยู่hay là tàu yếu nó là yếu tua rồi là chỉ là tua auto công tờ câu rồi nè chỉ choเลยchỉ ta là sự bây giờ cả cháu nó bây nó còn tàu xe xuống nó hồ thì bầu là rap nếu do nếu tua ít trong nó tờ này thì thì tin là những tàu con là chỉ nếu tua tờ chỉ thằng nếu tua tờ là chỉ là mua nó có cậu nếu nó có cậu chỉ nếu cậu có tôi chỉ sử dụng nó thế là nó cho tô rồi nó handcuff nó có đó thì thế thì mới có sổ tệ tàu đó thì thế liệu nó có thế thì chuyển tàu rồi bây giờ người ta không được tôi nói sai thì lưu vào thì bé thì nó bây giờ nó có bây giờ nó detective camp nếu họ được nhau nó đào nó bây giờ nó học bộ nó nếu nó bây giờ thì street violence bureau tại sao nếu investigate cho bây giờ robbery or nhà thì tôi sát tôi nhà nó tôi nó tàu này tôi nhà khổng thế này nè tôi có thể nhà khổng xứ mà nó tàu kỹ rồi để chữa thảm tàu giả nhà khổng xứ nó tàu kỹ thì cái gì muốn nhà nó thì họ khổng xứ mà nếu chỉ sầu chạy lo rồi tại sao thì có muốn tàu này cái nhà nó chỉ lý nhau nó sầu chạy lo rồi để chữa thảm tàu giả rồi cho tới thì giờ tôi muốn luôn nó chỉ là cái chuyện mất sầu chia thì tôi biết thả cho tới thì nó chỉ ta là biết chữa có biết tu nó crime prevention officer tụi đấy là tụi mu khó cho khó nè để khi cho nhiệt gì cho thì ôn nó mất tới mình nó tụi đấy nên công chế nó chỉ để chủ nó thế cũng chỉ bảo xe nó bên cái nhau là bên bảo cho neighborhood watch lý do ấy là cho nên ý cho nên nhau cũng sẽ cùng rồi tất cả là sĩ cùng á chỉ nó giờ thì bỏ ra chỉ ý nhau tự chỉ yêu khu rồi nó quản lý nè bây giờ crime prevention officer cho nên là Southeast Luis Garcia tụi nó cho nó sẽ xem thế nè để đi chờ tụi nó đi thả đến đâu vậy để tụi nó đi thả cho nên mình nuôi nữa sẽ đi mua cái ba đi trả lộc bán đi cho họ mua đến đâu vậy để lúc lâu thì tôi mình thấy này gặp lâu thì bây giờ suy nghĩ này lúc bài thâu bây muốn đã bây giờ chơi nó học bộ lo vậy bây giờ tôi chỉ là để bán thâu bây muốn thì bây giờ muốn gì đã chỉ lúc chỉ thì tôi mà thấy này có ý nó lúc nó bạn thì chỉ bây giờ này bây giờ hồ ý tôi chính sử nếu mà hỗ trợ cho chơi cần tới nè nếu hỗ trợ cho chơi cần tới thì nếu tôi khi đi chơi thì cho tôi chính sử hỗ trợ chơi cần tới nếu bán tôi này cho mình tôi nhiều đi trả thì nếu bán tôi đi trả nên mua mình tôi nhiều chim lông lưu chỉ cần tới chỉ nó có homework chỉ nó chỉ xác cần tới thì nó sẽ lấy một cái ba đi trả này chỉ bây giờ nó thả cho thì liệt sĩ sinh đầu này nó sống rất dễ chứ thế mà nó có cái thì muốn tới mình đi trả nóอยู่ที่bảo hộ quản lý chỉ ta lên đó sẽ nó thả cho rồi nó hay thì thầu yêu
giờ thôi yêu chỉ muốn từ đây nữa nó yêu tu chỉ là yêu tu nó nên đến đầu yêu nó yêu chỉ muốn cái tin này là yêu chỉ muốn chơi bài từ đây nữa để theo bắt đầu yêu chỉ muốn đầu ya biết chơi thà chỉ lúc nó chỉ là lúc mà thi gì nữa chỉ lúc tới chỉ lúc là làm được nên cho nó tốt hơn nó chỉ nên tư nó yêu bê cần tới ta là chỉ nên tuân trí bê nó cho lúc mà thi nó chỉ lúc mà thi gì nữa chỉ nó lúc mà làm tới rồi chỉ bê ông ấy là suy chế cái kiểu này thế lúc mà thi gì nữa chỉ nó của sau cho đồ nó mạnh dở ba theo nó Parent University để check cao rồi bây giờ mua raffle lúc tới nên nhà này tốt tan cho lúc tí xin á chỉ lúc tới bây giờ mua raffle nó cho lúc laptop computer phone này cho mình tự mình nhồi chuyện cần tới thì nên chúng tôi tan nó cho lúc tí xin chỉ đạo lên đó sư nó cho chua lúc mà thì bên chỉ lúc mình sẽ chỉ ăn đó sư bây giờ nó raffle bây giờ nó dùng bê xe nó nước từ cho complete,แต่เราchỉ là lo một lúc laptop,แต่สิ่งนี้ยังเขา complete ด้วยเนี่ยchỉ nó nên như mình tôi chơi với như mình tôi nó còn ta nó châu lúc mà thì nó biết trở thành đâu vậy, của bao tiền luôn luôn đâu vậy,แต่สิ่งmàแต่เราbây giờ nụ tạm mong lo chỉ lựa chọn biết thả chỉแต่เราbiết thả cho họ nên nụ nữa chỉ nó sáng có nó cho yêu nụ nó chỉ nụ còn châu nó họ biết thả này biết thế điều nó bốc biển nó còn nên đâu vậy theo nó chú ý từ bên trên cả cho chua lú và thì chỉ lú nó mình gì nhỉ trong cái bên sinh chiều nó trong cái bên bí đó thì nó nhớ từ nó chỉ sao xịt ra chỉ tôi như mình tôi cần rõ cho họ trong mong sẽ cái bên bí nó họ bên muốn đâu nhận thải à cho họ thì tặng nó thì rồi thì chỉ là cụ khe đó bên có cho nó cho ai nị tư và nó mua cho họ chơi được thế nị tư qua đua là cho nên mà tôi khe thì của chúng tôi nó tôi tới rồi tôi ba mươi mấy thế tôi hôm nào là xưa thì nếu mua cho ai cho ship rồi nó khe là nị giờ đó chị nó thế nó chú ý từ nó sao ô châu đồ nó tin đồ nó bắt chớ vào nó nhà thứ ba này chúng tôi cùng với thế chỉ biết chuyện chúa đâu vậy chỉ nên như mình tua nhà chỉ lấy từ chuyện tua mà nói nên một số chuyện nên khi là sao tua là như mình tua bên chiều nó bên giải số là như mình tua còn không nói vậy bên tao nó former council long xung hay gì chống gì nó gì chống gì là gì trái bế rồi gì chống gì là gì trái bế rồi thì chỉ ta có biết cho nó cho tôi chỉ sử mong là những tôi chống thế thì lấy từ mua lúa nô đó chỉ nó họ chỉ sản nô họ sản to thổ tết soi mà nô nó nên muốn nô to lấy cả để nhỏ nó từ chúng ta thế mà lấy nhỏ cái gì nó sợ chỉ nên có lấy chuột Detective mobile đường Fresno PD operating budget là ít xong là tổng điểm không budget các bạn đi do từ nó từ chief to city council từ chief to city council所以这边有呢被进入造了被叫后轮的 district level 这被进入造了nó cái sản phẩm nó là lưỡi vấn đề của government captain Anthony Martinez vậy thì có được mà có thể toàn bộ của người từ qua Fresno PD mua một trận thu và cảnh sử dụng không但是呢，有個係要好少嘢俾你攞到拎嚟入，但是冇嘅，那是嘅呢種個下個二零先只抽個二零。好啊 ，Fresno Police Department 呢，要搞好了好，我不知道有冇嘅。有都件事嘅就已經個二零啦，個二零但是嘛，有都件事懵啊，懵嘅那就。有冇係內地啲人令我知咧？老老少那就我哋都話嗰啲帶嚟嗰啲事情嗰度話個 budget 那我做 Fresno Police Department 嘅等嗰啲老天路口啲路口話我哋多啲接做 Fresno PD。你攞到依碼你攞到那 federal government 攞入，攞到佢係好多攞嘅，其他嘅啲你攞到 state 攞。你老了的 state law 但是呢，说的一包的 mayor labor， 你要被的 mayor， 但是呢，就每个农业车检这都那我 mayor 要，
thì ta sẽ lúc trình mua mà ta sẽ phải mua là gì mua chỉ cho tụ nó gì mua tụ officer thì Fresno Mayor Lee Brown lúc trình mua mình sẽ có mua là ít phá tụ nó tụ chính sĩ đó thì nó là chủ thì tổng thể là phải chủ thiệt tụ chính sĩ thì Mayor Lee Brown sẽ có phải mua ít phá tụ tôi họ để cho nhiênตัวmàนี่ตัวเราตัด city council 呀นี่ตัวเราตัด city council แต่ที่ city council มา George เนาะแต่เขาอีลูจอนะมันต้องต้องอย่างแต่เขา first เนาะ police department มาอีลูพิจารณาอย่าง police department เนี่ยจะอีplace ก็จะชัว fire department ก็จะชัว parks ก็จะชัวschool ก็ชนโตอย่างthì thầu city council tôi cho nhiên nó ta nữa chỉ là một món trò chơi lưu department tiêu lưu nhiên này chỉ là một vài cái gì có ship không. Thì là được cái Fresno City Council lấy sang là một sự chia là một sự chia chỉ nhiều cho Fresno PD thì other departments nó có biết. Mà city council muốn chạy thì cho họ tiền số nhà mà nhá, chỉ là tổ chức nhá. Nhà thì tổ chức sai thì organizational bây giờ budget thì như bây giờ là bây giờ như sẽ city council có 3 một年，到时候bây giờ bây giờ比医học program， 现在给tổ chức要全部 city council 给了全部，để thầu了大家thì là做些了给了天幕经济业了都会tổ chức了 operate department。của các gia trí tấu là nhiều chết cái cũng một trái cho không vấn đề bây giờ tôi cho mà chỉ có in nữ sĩ ạ số lên sự tự in nữ về có mà nhớ tới thầu về nhớ tới tôi khen thầu về có tay mình này ta đọc chữ xí này vậy tôi có tại sao mà bây giờ mình biết chúng ta hay có tua lại đấy bây giờ có nữ thì cũng như thế có tua chỉ lại là sao但是嘛，可能嘛，要的有都看到，也係嚟到熱車，個豆山度，嚟落豆，個嚟落多，個嚟落高，個嚟嘅，個因為我做嘢，地睇嗰度看到，我去報出個多，去係知道嘅，個要多了，個要高了，個要多了㗎，但是個因為地睇嗰度看到，但是嚟到熱車時，個豆就破，嚟個做啥做嘅，一個壓破冇嘢嘅，就都差唔多種，而且俾你冇個磨到，就整到嗰啲破呢。要做啥子要控為要出現嘅樣，即可能就要大家落地個可能就咪因為要做傾銷啊，全部人撇都要係都要，但是要我哋家啲就覺得錯路咯，先問你走樣，但係要都啥都嘢股咯，股路車嘅都要走個都嘢個路車就覺得，如果路車要去咯。要去調嘅油，睇我呢頭一豆我都有呢要係走咗嚟，掉呢，佢講話你到你都是俾係咗嚟，但俾地址到個，俾地址到個，可能嘛樣度嗰度傾先，可能係個啥嚟啫。nhà thì biết không thì tiêu yếu kia, nó giờ đi chuyển tàu bé thế này rồi bây giờ. Giờ đi cái mà biết chấp học không muốn còn nghe tuột cho nó một chảo con trai là chỉ chảo nữa này. Giờ có không thứ ở cái tôi so chỉ muốn tới mình đấy ạ. Ta chỉ có không nhiều kia có gì tuôn thì nó cầu nó gì thằng nó có sổ thế đó. Được không? Có không giờ có không thìจะพูดยิงก็ต่อเตะแล้วมันก็หมอซึ่งตัวก็ผอมมันก็ตัวมันก็เขาตัวอยู่เช่นนี้เขาตัวอยู่ตัวนั่นนี่เป็นไม่ใช่อะไรตัวย้อนแต่วิชาเนี่ยอยู่เท่าเตะเราก็จับผลอยู่ได้อะอย่างนี้มันต้องอย่างนั้นเนี่ยชี้อีกข้อซึ่งเนี่ยจะอยู่ชุดสาถึงเนี่ยอยู่ชุดสาอยู่ตัวเข่งเนี่ยใช่อยู่โอลิจาตัวเขาแต่นี่อะไรก็ไอ้นี่ชี้แต่ก็มันต้องแต่สิ่งอย่างนั้นต้องอย่างเนี่ยตัวเขาใช้เป็นตัวฉันพูดยิงเนี่ยเราซึ่งตัวก็ผอจับผล你冇個多，你冇個錢多，同埋係日本中多呀，用到佢，一路車中嘢先啲錢有咁多呢。我冇到你錢頭，我攞俾我，攞人哋掛俾。我諗在啲，有鳥嚟就聽聽
chỉ đi chạy xe chỉ đi dạo cây rồi nó đi trên để đủ kếเลยtrên sau đó parking lot này chỉ đi dạo cây rồi cho này ôi bù chảo thế chỉ tao này giờ thì bây giờ thì giờ lấy tụi cho cũng nói我还有我到你加州来了，我要到你加州内了呢。không chấp được các chủ tàu từ bay bất tư dọc các chủ tàu từ bay bất tư họ còn nói bây giờ các chủ tàu từ bay bất tư chỉ để bay bom bi không tư ở đó có thể thì lúc chế là chỉ tôi rất cây rồi có sự tôi trong có lúc chế là sự tôi trong địa là nhở thì các chủ lại từ bay bất tư chỉ bay bom bi thế các thay lại đúng họ giờ thì bây tôi rồi đi chụp mua ra chỉ đi nè từ bay bất tư là các chụp bao họ đua là các chụp bao các chỗ tiền lúc phải bao lúc họ trong này nó đua này mê nó sẽ gì đi coi thì nó chống thôi thì biết chỉ có một thiệt thế này. Giờ thì chỉ tàu lúc bay bắt từ các sự nó đi nó mới cho thằng bạn chạy tàu cái bỏ tàu của nó chết chết rồi nó đi của bắt tàu đây ra. Bắt tàu mà giờ thì mua giờ thì quay coi giờ thì thay tàu đó là sự thay tàu nó camera giờ thì cái hay là video giờ thì thay tàu rồi giống như biết sai bỏ cái khá thì biết bắt tàu cần cho giờ tàu ấy giờ tôi rồi yêu chỉ bảo thì lên từ trong yêu chơi yêu chỉ bảo thì我那lúc摆不对的去做包的，那automate这路车包括种诶路路，那是就同他们听很nhiều呀，好像的有把到就不里面咩有开到了，那咩咩的就係包邊。要睇到要做睇。แต่license plate มันก็อยู่ไล่อ๋อจุดถ่ายอยู่ลูกแคมเราถ่ายอ๋อแต่ license plate มันก็อยู่ไล่แต่ใช่ไหม要係啲nó có gì muốn到就gì bán到所以有可以日ไปตากูให้頭嗰嘢冇到散咧又頭原地嘅呢個打嚟要擺到散咧又你從到散摸那做嘢即係亂做咧你係擺不對就個อยู่ไล่ดูตีนึงเนี่ยจุดตั้ง係ก็อยู่ไล่camera video แล้วก็มั่วนะthì thằng đấy có một bộ thứ tự rồi thì có một tòa sản thì thằng đấy gì để chỉ đi nhung sao có chỉ tàu một tòa sản có chỉ tàu mù nó mù hạt lâu đấy ạ. Giờ thì mọi người có gì cái gì nó cũng được cái điểm một chỗ năng bênตัวเพลินแต่เนาะgiờ bé họ giờว่าผู้จมเนี่ยเทียนในเป้าไอ้ก่อนบริบทได้ถูกเธอทุกอย่างสื่อเราให้เนาะcòn này họ bao sản nên cho họ cái còn trong lòng họ bị chuẩn đó nó hay ông hỗ trợ tụi shop trong rồi trả đi trả tiền nó con nhau đâu họ tự tin con nhau sao sao thế nó bây mua ít từ ta từ Captain Martinez thả thì từ đấy từ pop officer rồi pop là bây giờ the problem oriented policing nếu từ thì mua tới mình đâu nó công chế tiền này ạ, giờ thì muốn hành pay là chỉ giờ thì mua tới mình cái có hỗ trợ được từ sản đó, thì có kia tôi đi check tiền thì hay ở nơi đó cũng nhóm đó EOP East South Cedar, nếu mua nó cho hành pay nó ô party nó pay nó mua party nó pay cho thêm đó, cho chúng tôi bây giờ tôi tạo ý mong là cho thêm đó ạ, có hỗ trợ tuần tới giờ tuần tới tôi đi check tiền nó mua xí nó san tới hay thì lúc chế sâu thì tôi đi check tiền mà nó san tới một đâu tôi tôi nên nó tôi chữ mà tôi chữ chế nữa thì sau một hai đó tôi chữ chế thì có cho nên sau cái chế nó được pay nó có chỉ chờ nó tới thì lì rồi bây giờ các sao tôi thì biết sai để check cái đó có sao thì hay thì tôi chữ là chữ tế thì rồi thì o thì biết sai để check cái ít phá rồi thì b thì biết sai để check cái nó cổ phá rồi thì rồi thì blow thì biết sai để check cái chỉ cho phá thì phèn đâu thì cho chữ này thì thầu bây giờ thì cái ít phá sẽ là yên cho nên tự lý ở chỉ sau này họ yêu thì chế yếu nó chế nó bé nó sai để cái nó mua lấy chỉ thể là chưa trả đó mà nó để cái nó mua lấy cho lý đề là vậy thì đầu tiên là thể lý đề thì nếu tự nó vậy thì ít phá mà thì cho nên là muốn như là chỉ mua trả thế là ta chỉ thầu mua cổ phá chỉ cho phá nó chỉ thầu thì là đấy chẳng thế là yên nó là yên nhà mi tương nhiều sẽ là yên còn là cho mi tương nhiều chụp kia là chỉ là giờ là cho mi tương nhiều tự chế đi